Cuộc hôn nhân 365 ngày. Chương 2. Nếu cần một thứ gì đó để chữa lành mọi vết thương, Lập An Hạ tin rằng đó chính là thời gian. Thời gian có thể xóa nhòa tất cả. Có thể khiến tâm cô dần dần tĩnh lại và nhận ra tình yêu thật sự của mình. Cô cứ nghĩ rằng tim mình sẽ đau lắm, giống như trong tiểu thuyết vẫn nói vậy. Đúng, rất đau, nhưng vẫn chưa đủ đến mức khắc cốt ghi tâm. Lập An Hạ mua một vé xe buýt về đến nơi biệt thự mà một lát nữa đây cô sẽ sống ở đó. Trong đầu đột nhiên lướt qua một ý nghĩ kết hôn như thế này. Có phải là một quyết định quá vội vàng? Cô đứng trước cửa, không biết nãy giờ đã có thể chớp mắt một lần chưa? Phải diễn tả thế nào nhỉ? Không đồ sộ như những gì cô đã đọc, không hề. Chỉ là một ngôi biệt thự đơn giản đến mức không thể nào đơn giản hơn. Gam màu trắng là chủ yếu, những hoa văn màu đen bao bọc xung quanh khiến ngôi nhà mang một vẻ cổ điển lạ thường. Nuốt một ngụm nước bọt, cô từ từ mở cửa. Két một tiếng, cánh cửa được mở ra dễ dàng. Lập An Hạ từng bước đi vào trong. Không hiểu sao cô lại có cảm giác yêu mến đối với nơi này. Không hiểu sao nữa. Bên trong, đứng đợi cô là một người thanh niên khoảng 20 tuổi, cùng một người phụ nữ trung niên tầm 50 tuổi. Vừa thấy cô, bọn họ lễ phép cúi người, phu nhân, tôi. À, tôi là Lập An Hạ, hai người cứ gọi tôi là An Hạ được rồi, không dám thất lễ, phu nhân. Tôi là Từ Mạch, còn đây là cháu trai tôi, Từ Húc. Phu nhân có cần gì chỉ cần gọi một tiếng chúng tôi sẽ lập tức xuất hiện, cảm ơn gì, cảm ơn cậu, để tôi dắt phu nhân về phòng. Lập An Hạ theo chân quản gia từng bước một đi sâu vào trong. Tường treo đầy những bức họa nổi tiếng, màu sắc trầm tĩnh không thể nói nên lời. An Hạ nhìn đến mức thất thần. Có lẽ người chồng này của cô thật sự rất giàu có. Nền được lát bằng loại gỗ nâu thượng hạng tạo nên một cảm giác yên an kỳ lạ. Ánh sáng vàng nhạt trên hành lang trung hòa với mọi thứ, vô cùng ấm áp. Ngay ngã rẽ có một chiếc bàn gỗ. Ở trên đặt một tô nước nhỏ, thả vài cánh hoa đủ màu vào trong. Không gian huyền ảo và xinh đẹp đến mức Lập An Hạ gần như không tin được. Dừng lại trước một cánh cửa sơn màu gỗ. Từ Mạch cúi người lên tiếng, phu nhân, phòng của cô ở đây, dì Từ, cảm ơn dì. Lập An Hạ mở cửa phòng bước vào. Xung quanh ngập tràn màu lam, rèm cửa, bao gối, tất cả đều là màu cô thích. Làm sao người này lại biết? Tiến đến gần khung cửa sổ, cô nhìn cành hoa Forget Me Not trên bàn, lòng đột nhiên nao nao. Lập An Hạ với tay cầm lấy bức thiệp nhỏ trên bàn, mở ra. Một dòng, 5 chữ. Nét chữ rắn giỏi tuyệt đẹp. Chào mừng, Mục phu nhân. Lập An Hạ đặt tấm thiệp xuống, mở cửa ban công. Một đợt gió mát mẻ tràn vào cả người cô, tạo nên một cảm giác vô cùng thoải mái. Những chậu thường xuân sắc xanh mơn mởn được treo trên mái, vài chậu nha đam nho nhỏ, điểm thêm một chậu bạch mã hoàng tử lớn với thân màu trắng trông rất nhẹ nhàng. Ban công này khá rộng. Còn có một chiếc xích đu nhỏ đủ cho một người ngồi và một bàn gỗ kề bên. Hình như chồng cô rất thích gỗ, trong nhà cái gì cũng có gỗ chen vào. Nhưng không sao, cô cũng thích. An Hạ ngồi xuống xích đu. Nhìn ra phía không gian rộng lớn đằng xa.
Rồi cuộc sống cô sau này sẽ như thế nào đây? Đón xem chương 3. 365 Days Marriage. Chapter 2. If something is needed to heal all wounds, Lapinha believes it is time. Time can erase everything, can make her mind gradually calm down and realize her true love. She thought her heart would hurt, just like in the novel. Correct. It hurts, but it's still not enough to make it hard to remember. Lapinha bought a bus ticket and returned to the villa where she would live in a little while. A thought suddenly crossed my mind. Getting married like this, is it a hasty decision? She stood in front of the door, wondering if she could blink once. How should I describe it? Not as massive as what you've read, not at all. Just a simple villa, so simple that it couldn't be simpler. The white color is the main color. The black patterns surrounding the house have an unusual classic look. Swallowing a mouthful of saliva, she slowly opened the door. Safes. An hour. The door was opened easily. Lapinha step by step went inside. For some reason, she had feelings of affection for this place. I don't understand why. Inside, waiting for her was a young man in his 20s, and a middle-aged woman in her 50s. As soon as they saw her, they politely bowed. Lady. Well, I'm Lapinha. You two can just call me Nha. Don't dare to be rude, lady. My name is Tu Mai, and this is my nephew, Tu Huck. If you need anything, just give us a call and we will appear immediately. Thank you. Auntie, thank you. Let me take the lady to her room. Lapinha followed the butler too, step by step going deep inside. The walls are full of famous paintings, the calm colors are beyond words. Nha looked so lost. Perhaps this husband of hers is really rich. The floor is paved with premium brown wood, creating a strange sense of security. The pale yellow light in the hallway neutralizes everything, extremely warm. At the turn, there is a wooden table, on top of which, a small bowl of water is placed. And a few colorful flower petals are dropped inside. The space is so fanciful and beautiful that Lapinha almost can't believe it. Stopping in front of a painted wooden door, Tu Mo bowed and said, Madam, your room is here. Aunt Tu, thank you. Lapinha opened the door to the room and entered. The surroundings were filled with blue, the curtains, the pillowcases, all the colors she liked. How does this person know? Approaching the window frame, she looked at the forget-me-not flower on the table, her heart suddenly fluttered. Lapinha reached for a small card on the table and opened it. One line, 5 words, beautiful solid handwriting. Welcome, ladies section. Lapinha put down the card and opened the balcony door. A cool breeze swept over her body, creating an extremely comfortable feeling. The green ivy pots are hung on the roof, a few small pots of aloe vera, and a large pot of white horse prince with a white body looks very gentle. This balcony is quite large. There is also a small swing for one person to sit and a wooden table next to it. It seems that her husband loves wood. Everything in the house has wood in it. But that's okay, she likes it too. Nha sat down on the swing.
looking out into the vast space in the distance. And what will her life be like in the future? Stay tuned for Chapter 3.